Lê Phương nhắn nhủ ông xã Trung Kiên, chúc anh thêm tuổi mới luôn may mắn và thành công nhé. Còn ở bên mẹ con em thì chắc chắn là rất bình yên rồi ha chồng yêu. Yêu chồng. Nữ diễn viên được khen xinh đẹp, trẻ trung dù hơn chồng 7 tuổi. Hoa hậu thu thảo khoe nụ cười tỏa nắng và tâm sự, hôm nay chợt nhớ ra ai đó đã nói, hạnh phúc không phải là đích đến mà là cuộc hành trình ta đang đi. Ca sĩ Phi Nhung nhí nhảnh bên Thanh Hà khi cả hai có mặt tại Nha Trang. Phan Đinh Tùng hội ngộ ca sĩ Quang Lê. Trương Quỳnh Anh hài hước nhận mình là gơ tơ, còn con trai là boy lạnh lùng. Phương Trinh Rô khoe body săn chắc bên hồ bơi. Biểu cảm ngơ ngác của hai con song sinh nhà nhạc sĩ Dương Khắc Linh. Trang phục tháng năm dịch dở của Phượng Ché Nô. Huy Trần đăng ảnh từ phía sau bên bạn gái Ngô Thanh Vân khi đi nghỉ dưỡng ở Đà Lạt và bày tỏ, thức dậy bên em giống như ly cà phê nóng buổi sáng, khiến mình có một cảm giác hồi hộp an ủi và làm cho anh háo hức để bắt đầu một ngày mới. Trải qua những thăng trầm của cuộc sống, nghệ sĩ Trí Trung nhận ra, khi còn trẻ, ta thường nghĩ rằng biết níu giữ là khôn ngoan. Nhưng khi đã già, ta mới nhận ra rằng biết buông bỏ mới là trí tuệ. Con dù lớn vẫn là con của mẹ, ca sĩ Lý Hải bình luận về bức ảnh dạng dở bên mẹ. Hà Mi